phải nào chia đậpคนlút cồn bạn làm cái tính lớn này xong rồi. Cái giáp ít làm cái chữ thợ với nhau. Thưa đi tham gì hiền dân rồi khởi trở lại tôi ngó thật chậm lại bây giờ những ai con đang cầm người con những máy cắt đấy cắt em để ấy sao món tôi chỉ ăn nó vào ngay đây
Rồi nấu bao nấu đòn tí bà đây chuyện ngâm đôi gì lúc gì hai ba mà ngay một tia ăn nát nam thì mình nát chụp bài nát chụp tao xuống lực bàn đi rồi với chạy như vậy nè